chiêu trò cắt lỗ giảm giá bán nhà trong tháng 7 âm lịch. Thời gian gần đây, trên thị trường và các hội nhóm mua bán nhà đất, không ít môi giới dùng nhiều chiêu trò quảng cáo, rao bán, tư vấn không đúng nhằm thúc người mua xuống tiền. Anh Vũ Công Khoa ở Hà Nội cho biết, anh đang tìm mua một căn nhà đất nhưng cảm thấy hoang mang trước ma trận thông tin rao bán của môi giới. Mỗi thông tin từ môi giới đưa ra, anh đều phải đi kiểm chứng bằng nhiều thông tin khác nhau. Đầu tháng, tôi được môi giới dẫn đi xem một căn nhà 4 tầng ở khu Mễ Trì. Giá rao bán căn nhà này được môi giới đưa ra là 4,2 tỷ đồng. Tuy nhiên, khi tôi nói tài chính của tôi chỉ khoảng 3,5 tỷ đồng, môi giới đã đưa tôi đi xem một căn nhà khác gần đó với giá 3,5 tỷ đồng. Nhưng đáng nói, căn nhà trên tôi cũng được một môi giới khác dẫn đi xem vào tháng trước với giá rao bán khoảng 2,9 tỷ đồng, anh kể lại. Cũng theo anh Khoa, vì anh dành nhiều thời gian đi xem nhà và tiếp xúc với nhiều môi giới, do đó có cơ hội để so sánh thông tin, giá bán. Với những người nhẹ dạ cả tin, sẽ khó thoát khỏi chiêu trò của một số môi giới tư vấn thông tin không thật. Kể về hành trình mua nhà của mình, anh Phạm Tiến An ở Hà Nội cũng cho biết anh rất bức xúc vì gặp môi giới sử dụng chiêu trò. Theo anh, ban đầu môi giới hỏi rất kỹ về tài chính của người mua, sau đó lựa dẫn tới những căn nhà thấp hơn hoặc cao hơn nhiều. Họ cứ dẫn tôi đi lòng vòng xem cả chục căn nhà khác nhau với giá cao hơn hoặc thấp hơn tài chính, dự tính của tôi. Nhưng khi thấy tôi chán nản, họ bắt đầu đưa tôi tới một vài căn nhà vừa với tài chính. Nếu thật sự không tỉnh táo, người mua sẽ rất dễ dính bẫy của môi giới. Trong tâm lý xem mãi không được, không ít người tặc lưỡi mua ngay căn nhà phù hợp tài chính của mình mà quên bỏ qua những thông tin khác như hàng xóm xung quanh, pháp lý, trường học, chợ, vân vân. Đặc biệt, bước vào tháng Ngâu, nhiều môi giới nhà đất đã đưa tin rao bán giảm giá sâu để thu hút người mua, nhưng thực tế đây chỉ là những chiêu trò câu khách. Anh Trần Trung Quân ở Hà Nội cũng cho biết, anh đang xem xét mua căn hộ 80 m² ở quận Hoàng Mai được môi giới rao bán với giá 3,7 tỷ đồng, cắt lỗ 300 triệu đồng so với thời điểm đầu năm 2023. Theo môi giới, do chủ nhà đang cần tiền gấp để kinh doanh nên phải bán cắt lỗ vào tháng Ngâu. Trước đó một tháng, căn hộ được rao bán với giá 4 tỷ đồng. Mới nghe qua thông tin thì thấy đây là mức giá hấp dẫn khi căn hộ giảm 300 triệu đồng chỉ trong vòng một tháng. Nhưng khi đi thực tế tại dự án, khách hàng mới phát hiện giá giao dịch ở đây chỉ khoảng 3,2 tỷ đồng cho căn hộ 80 m². Nhận định về vấn đề này, chuyên gia bất động sản Nguyễn Thế Diệp, Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội cho hay, đa số thông tin rao bán cắt lỗ, giảm giá sâu vào tháng Ngâu là những chiêu trò của môi giới. Khách hàng chỉ cần đối chiếu thực tế sẽ thấy ngay giá bán cắt lỗ vẫn ngang bằng với giá bán thị trường, thậm chí cao hơn. Việc đưa thông tin giảm giá bán nhà tháng Ngâu còn là chiêu câu khách của môi giới. Khi người mua gọi tới, họ sẽ biết nhu cầu và mong muốn của khách nên tìm cách giới thiệu các căn hộ khác. Có trường hợp họ rao khống rồi thông báo với khách hàng là rao nhầm giá, ông nói thêm. Vì thế chúng tôi khuyên các anh chị nhà đầu tư hãy thật sự tỉnh táo trong các quyết định trước khi xuống tiền mua bất động sản cho chính mình. Xin cảm ơn quý anh chị đã quan tâm lắng nghe và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.